sẽ là người đàn ông mà em phải hối hận khi rời xa. Anh đã dành tất cả để em, thế nhưng người chỉ chào anh lại dối trá, kết thúc ngỡ ngàng dẫu còn nặng tình cảm vỡ đắng, nhưng anh chẳng thể nào giữ lại hạnh phúc đã vỡ tan bao lần. Thì thôi mình rời xa nhau, mình rời xa nhau. This is only for the anh
nỗi